vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về anh sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bóng kiên vang vang nạn khổ, người chiếm đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ.